mang ra thợ là người ta nhổ con này người ta vứt đi, nhổ con này vứt ra thì mạch vẫn chạy bình thường. Xin chào tất cả các bạn nhé. Thì hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn về một cái linh kiện mà có trong rất nhiều các cái bo mạch điện tử. Đó. Mà nhất là các cái bo nguồn thì hầu hết là đều có cái con này. Đó chính là cái con ZNR. Đó, thì đây các bạn có thể nhìn thấy. Thì ở trên con này, đây, ví dụ con này thì nó lại ghi là RV. Đó, hoặc là ZNR, hoặc là MOV. Đó, có những cái mạch thì nó ghi là VR hoặc là RDV, đại loại như thế. Thì cái bo này thông thường là nó nằm ở các cái bo nguồn thì nó hay có cái con này. Đấy, và nó hay cháy nhất thì là ở các cái bo mà của Nhật nhưng mà mang về Việt Nam dùng, ví dụ như là các cái đồ nội địa. Các bạn mua các cái đồ mà Nhật bãi ấy, về dùng thì nhiều khi chúng ta cắm nhầm điện thì nó sẽ chết các con như này, chết các cái con mà nó ghi là ZR hoặc là RV này, thì nó dẫn đến là đứt cầu chì. Đó, thì cái con này thì tính năng tác dụng nó như nào, thì đây là một cái con mà mình đã nhổ ra. Đấy, nó cũng có tính năng tương tự nhé các bạn nhé. Đây thì nó cũng là ZR. Thế có những cái con thì nó ghi cái mức điện áp ở trên này, và cũng có những con không. Thì ZNR nó là cái gì? Thì nếu ZNR, ký hiệu ZNR thì nó gọi là Zin Oxide Non-Linear và Resistor, tức là cái điện trở phi tuyến tính, điện trở oxit kẽm phi tuyến tính. Đó, thì cái con ZNR này thì trong mạch nó thường nằm ở sau cái cầu chì. Đây thì các bạn có thể thấy là như con này thì đây là cái nguồn của nó đây. Thì con này nó không có cầu chì. Đấy. Thì cầu chì nó ở cái bo khác cấp vào đây. Đó, thì nó sẽ có một con cầu chì nhưng không phải ở đây. Và với những cái con này thì bản chất của nó không có tác dụng ví dụ như là ổn áp hay là điều chỉnh dòng điện hay là nạp xả hay là dao động gì đó, mà nó chỉ có tác dụng duy nhất đó là khi mà cái nguồn cung cấp vào hai cái chân này nó bị quá cái ngưỡng điện áp. Tức là ví dụ như cái con này các bạn thấy là nó hoạt động ở cái mức là ví dụ 275V, thì vượt cái ngưỡng điện áp một cái thì nó phóng hai chân này lại. Tức là hai cái chân này nó sẽ nối chập với nhau, tức là nó sẽ rất nhanh, ngay lập tức cái điện trở của nó giảm xuống không, coi như một cái dây dẫn, thì nó sẽ nối cái chân lửa vào xuống chân mát. Đấy, thì nó sẽ chập, gọi là chập ngắn mạch lại. Thì sau khi ngắn mạch như vậy thì nó sẽ làm đứt cầu chì và toàn bộ các cái mạch phía sau nó sẽ không bị ảnh hưởng gì cả. Thì con này mục đích của nó là chống quá áp. Vì vậy mà trong các cái bo điện trở, bo điện tử của Nhật mà chúng ta mua về, khi cắm thì đôi khi là mang ra thợ là người ta nhổ con này người ta vứt đi, nhổ con này vứt ra thì mạch vẫn chạy bình thường. Đấy, tuy nhiên ấy, thì nếu cắm một lần nữa mà cắm nhầm thì coi như đi hết các cái phần phía sau như là IC, nguồn rồi các thứ, thì nó sẽ toi rất nhiều. Cho nên là khi mà con này nó cháy, tốt nhất là các bạn có mua một cái con tương đương về thay, hoặc là nếu thợ có thì thay. Còn trong trường hợp bất khả kháng thì chúng ta mới bỏ nó đi thôi. Đó. Thì con này bình thường thì không có tác dụng đối với mạch, nhưng khi mà mạch quá áp thì nó mới có tác dụng các bạn nhé, nó mới phát huy tác dụng của nó. Cho nên là nhiều khi nhổ ra cắm vào mạch chạy bình thường. Đó, nhưng mà nó mất cái chức năng bảo vệ quá áp. Thì con này mục đích của nó là chỉ bảo vệ quá áp các bạn nhé, thường là như vậy. Thì nó trong mạch nó có một số thì nó gọi là RV,
một số nó ký hiệu là MOV, một số thì là RDV. Và mình thì mình hay thấy nó trên mạch thì nó hay ký hiệu là ZNR, NR nhé. Thì cái chữ này nó sẽ là zin này, oxit, zin oxit non niner, không thì có chữ EA nữa phải, niner resistor. Đấy, resistor thì nó lấy viết tắt của các cái từ này. Đầu tiên này đó, zinoxit là viết tắt của chữ Z. Đó thì thường là trong mạch như vậy nhé. Nên con này thì nó ghi là RV này, thì có lẽ là nó cũng là từ resistor và varistor đó. Thì một số nó ký hiệu RV thì có thể là resistor, như kiểu điện trở tuyến tính ấy, varistor đó. Thì một số con nó là như vậy. Vì cái từ này nó là điện trở oxit kẽm phi tuyến tính đó, thì nó có tác dụng là khi mà vượt ngưỡng điện áp thì cái điện trở ngay lập tức bằng không. Đấy, nó hay ở chỗ đấy. Thì con này nó rất hay ở chỗ đấy. Và thông thường ở các cái mạch nguồn xung thì nó sẽ nằm ngay ở, ví dụ đây sau cái cầu chì đó. Sau cái cầu chì đó thì nó đến ngay cái con đó. Sau cầu chì nhá, thì nó sẽ qua một cái có thể là qua lọc nhiễu chẳng hạn. Lọc nhiễu thì nó có hai con tụ, hình dạng nó giống các bạn nhé, hình dạng nó giống với các con tụ. Và ở đây thì có thể là nó có thêm cái cuộn dây thì nó là lọc nhiễu cao tần thôi. Đấy, thì thường trước cái này thì nó có một cái con nó cũng ký hiệu gần như cái tụ, nó là ZNR. Tuy nhiên ấy, nó có thêm cái gạch ở đây nữa để nối hai cái này lại với nhau, thì để phân biệt với cả các cái tụ thì thường nó ký hiệu C đó. Thì con này đây các bạn, thì con này thì nó ký hiệu RV nhé, RV trong mạch RV này. Đấy, và đây các cái tụ giống hệt đây, hình dạng giống đấy, cũng dẹp nhưng mà thực tế thì đây nó là cái con tụ bảo vệ, đây nó là cái con bảo vệ quá áp, còn con này nó là tụ lọc nhiễu đó. Thì về ZNR như vậy thì cái cách đo của nó thì các bạn nhổ nó ra đó. Khi mà một cái mạch nó bị đứt cầu chì chẳng hạn, thì để mà kiểm tra thì các bạn sẽ đo. Thế nếu mà các bạn để ở cái thang gọi là đo thông mạch đi đó, đo thông mạch trên một cái đồng hồ như thường nó có chức năng như này, hoặc là đo điện trở để cái nấc 2000 này chẳng hạn, 1000, 2000 hay là 1K đó, thì các bạn cặp hai cái chân đo bình thường thôi, đo như này nó không lên này. Đấy, các bạn cặp hai chân này vào đây đo. Nếu nó không lên, đồng hồ nó không lên như này thì là cái con này nó còn tốt, tức là nó cũng chưa hẳn là tốt, vì khi mà lên điện áp không biết nó có dính vào nhau không, nó có làm cho giảm cái điện trở xuống không, cái đó thì phải dùng mới biết được. Tuy nhiên thì nếu như nó mà không thông thì đồng nghĩa việc là cắm cái nguồn mà nó chạy bình thường, còn nếu nó chập hai cái chân này với nhau thì các bạn phải thay cầu chì đó, thì mạch nó lại hoạt động bình thường đó. Thì về ZNR thì nó đơn giản là như vậy thôi, bảo vệ quá áp đấy, và khi chập khi mà điện áp đưa vào bị quá đó. Đấy, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé.